say rồi. Hãy ôm em chặt đi anh ơi, em say rồi. Vì say mới nói nhớ anh, nhớ đến điên dại. Có lẽ là vì say mới muốn đến anh thôi, có lẽ là vì say mới nói còn yêu anh. Người ta bảo say sẽ quên mà sao em nhớ thế. Hãy đưa em về, hãy đưa em về đi anh ơi. Hãy đưa em về. Em say, anh có thể đến đây không? Có thể để em ôm lấy anh không? Đừng trách móc sao em có phiền, cũng đừng hỏi em điên hay sao.